Mến chào tất cả quý vị trên kênh du lịch ẩm thực cùng Laura. Đây là một món bánh mặn do Laura nghĩ ra và đặt tên là bánh tam giác tôm khô. Món ăn này rất là thích hợp để làm món ăn đãi tiệc, và nếu ăn cơm gia đình thì món ăn này cũng rất là hao cơm luôn. Hãy khám phá món ăn mới này cùng với Laura nhé. Nguyên liệu gồm có 400g thịt nạc xay, thịt gà hoặc thịt heo đều được, 50g tôm khô. Mình có một cái bắp cải nhỏ, thì cái bắp cải này là khoảng 700g, thì mình sẽ lấy một nửa thôi, là khoảng 300 hoặc 400g bắp cải thôi nha mọi người. Một củ hành tây và lá hoàn thắn đó mọi người. Cho vô đây một ít nước để ngâm cho tôm khô nó mềm ra. Cắt nhỏ củ hành. Lấy khoảng 3 hoặc 400g bắp cải. Và bây giờ mình sẽ cắt nhỏ nó ra. Mình rửa rau 2 hoặc 3 lần cho nó sạch nha mọi người. Mình bào nhỏ 2 củ cà rốt này ra. Cho một ít dầu vô chảo và mình sẽ xào củ hành trước ha. Khi hành đã vàng và có mùi thơm thì lúc này mình mới cho bắp cải và cà rốt vô để xào. Cho vô đây một chút xíu muối, một chút xíu tiêu. Cho vào đây là 100ml nước và mình sẽ nấu bắp cải trong khoảng 5-6 phút gì đó, cho cái bắp cải này nó chín mềm luôn, không có giòn nha mọi người, phải chín mềm. Bắp cải bây giờ cũng đã rất là mềm rồi và rất là khô ráo nước. Mình xào cho không còn nước nữa nha mọi người. Như vậy nè. Thì bây giờ mình sẽ tắt bếp và sau đó mình sẽ để nguội cái bắp cải này. Mình xay nhuyễn cái tôm khô này ra. Nêm vào đây là một muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối, một chút xíu bột ngọt nếu thích, không thích thì không cho, một ít hạt tiêu. Và bây giờ thì mình trộn đều cái hỗn hợp này lên. Cho một ít nhân vô, mình dàn đều ra và sau đó mình gấp lại giống như vậy. Thế là một cái bánh đã được hoàn thành. Mình hạ lửa xuống ở số 7 để chiên nha. Dùng đũa để kiểm tra độ nóng của dầu. Khi mình thấy những cái bọt nó nổi lăn tăn như vậy nè, là dầu đã nóng rồi đó. Và bây giờ thì mình cho bánh vô để chiên thôi. Bánh sau khi chiên xong có màu vàng rất là đẹp. Để bánh chiên được đẹp thì sau mỗi lần mà mình chiên á, thì mình nên hớt bỏ những cái phần mà những cái vụn bánh dư ở trong dầu nè. Mọi người thấy không? Nó có rất là nhiều. Thì mình cần phải hớt hết những cái phần này đi. Và cứ như thế mình tiếp tục chiên cho đến khi hết nha. Những chiếc bánh tôm khô hình tam giác như thế này nhìn trông rất là đẹp mắt. Nhân bánh thơm ngon đặc trưng của tôm khô cùng với vị ngọt của bắp cải, cà rốt, hành tây và thịt. Món ăn mang đến cho chúng ta một hương vị ẩm thực mới lạ, rất là thích hợp cho các bữa tiệc và ngay cả những bữa cơm gia đình, ăn chung với cơm chấm chút nước mắm ớt cay cay. Món ăn rất là bắt cơm luôn đó mọi người. Chúc tất cả mọi người có những bữa cơm đầm ấm bên gia đình. Bấm một like và một đăng ký để ủng hộ Laura. Hẹn gặp lại tất cả mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye!